afternoon, everyone. Xin chào tất cả mọi người ạ. Các anh các chị có nhìn được không? Hay chúng ta quay ghế lại này như buổi sáng ngồi cho dễ. Được cái không? Okay. Yes, thank you for coming. Cảm ơn vì mọi người đã đến hôm nay ạ. And I guess many new friends today. My name is Susie Kwok. Tôi nghĩ là hôm nay cũng có khá nhiều người mới. Tôi xin tự giới thiệu, tên tôi là Susie Kwok. And I'm happy to say I'm 67 now. Và tôi rất vui khi có thể tự tin nói với mọi người là năm nay tôi đã 67 tuổi rồi ạ. And actually, I spoke about almost 2 hours this morning. Và buổi sáng nay thì tôi đã cũng đứng đây diễn thuyết khoảng hơn 2 tiếng. This is the second session. Và đây là phần thứ 2 ạ. But I'm always happy to share about good health. Nhưng mà tôi luôn luôn rất là vui vẻ khi có cơ hội để chia sẻ về một sức khỏe tốt với người khác. You know, there's nothing more important than having good health. Và không có gì quan trọng hơn là có một sức khỏe tốt. You know, if money can buy good health, Nếu mà tiền có thể mua được sức khỏe, they don't need to open too many hospitals. thì người ta không cần phải mở nhiều bệnh viện như thế đâu ạ. But health is more important than anything. Nhưng mà sức khỏe lại quan trọng hơn tất cả những thứ khác. I learned that when I was young. Tôi đã biết được điều đó khi mà còn trẻ. I lived in Hong Kong 12 years and moved to San Francisco with my family for 55 years. Tôi sống ở Hồng Kông 12 năm, sau đó thì chuyển sang San Francisco với gia đình của mình và sống được khoảng hơn 25 năm. So I studied, I became a CPA, Certified Accountant. Và sau đó thì tôi làm kế toán. And I worked 28 years. Tôi làm việc 28 năm. And I supervised 60 people. Và tôi quan sát rất là nhiều người. This is back in 1980s. I make about 10,000 US a month. Khoảng những năm 1980 thì một tháng tôi có thể làm được cỡ hơn 10.000 đô. Because I was very high up. Bởi vì là lúc đó vị trí của tôi rất là cao. But my health was no good. Nhưng mà lúc đó thì sức khỏe của tôi lại không được tốt. Always taking medicine. Lúc nào thì cũng phải dùng thuốc. And I have 2 sons. Và tôi có 2 người con trai. My husband, my 2 sons, they have no good health. Và kể cả chồng của tôi và 2 người con trai của tôi sức khỏe cũng không tốt. And so after 28 years, I decided to go study nutrition. Và sau 28 năm làm việc đó, tôi đã quyết định nghiên cứu về dinh dưỡng. I took an early retirement when I was 48 years old. Và tôi sau đó thì đã nghỉ hưu sớm vào lúc khoảng 48 tuổi. I believe health more important. Bởi vì tôi tin rằng sức khỏe quan trọng hơn. Today I tell you my older son is a medical doctor. Và tôi muốn nói với mọi người đó là con trai lớn của tôi thì cũng là bác sĩ. And he's in business. Và cũng làm kinh doanh. My younger son helped my business and also helped my older son. Và người con trai thứ hai thì cũng giúp tôi kinh doanh và cũng giúp cả anh nữa. And today my husband, myself, my whole family, we have been healthy. I guess if you ask me when was the last time I seen doctor, probably 20 some years ago. Và bây giờ cả gia đình tôi sức khỏe đều rất tốt. Và nếu mà có ai đó hỏi tôi là cái lần gần nhất mà các bạn đến gặp bác sĩ là lần nào, thì chắc là phải khoảng hơn 12 năm rồi. And my doctor son tell me. Và người con trai bác sĩ đã nói với tôi là if we all know about health, many years ago he will be even more smarter. Và người con trai của tôi và cũng là bác sĩ đó đã nói với tôi là nếu mà biết về sức khỏe tốt lâu hơn ấy, thì có thể là còn thông minh hơn so với bây giờ nữa. Actually, my son is very good. Và con tôi thì rất là giỏi. He has 3 clinics. Và có 3 cái phòng khám của mình. Có 3 cái phòng khám, 3 cái văn phòng. I tell you what, this time I come into Vietnam again. Và lần này tôi quay trở lại Việt Nam. I met Dong over, must be what, 14, 12, 13 years, something like that. Và tôi gặp Tùng được khoảng 15 năm. Because I brought in another product, a juice, about 15 years ago to Vietnam. Và bởi vì khoảng 15 năm trước thì tôi cũng mang một sản phẩm khác đến Việt Nam, đó là honey juice. Because I believe in good products. Bởi vì tôi có niềm tin là sản phẩm tốt. And I can teach health. Và tôi có thể dạy mọi người về sức khỏe. Because I was not healthy, I'm very thankful I have some good products. I was able to work. Và sức khỏe của tôi không tốt, khi mà tôi có được những sản phẩm tốt thì tôi có thể khỏe mạnh hơn và vẫn có thể làm việc được. Yeah, so that's why I like to teach about health. Và đó là lý do tại sao mà tôi lại muốn được
dạy về sức khỏe. So this company 6 years ago Và công ty Brand 6 năm trước, came to look for me. 6 năm trước thì công ty đã đến gặp tôi, đã tìm tôi, The owner. người sở hữu của công ty. They want me to teach about this product. Họ muốn tôi dạy về sản phẩm này. And when I saw this product say essential fatty acid, Và khi tôi nhìn vào sản phẩm này có chữ đó là essential fatty acids, có nghĩa là axit béo thiết yếu. it was written here. When I read it, I said, "Oh, this is a good product." Và khi tôi nhìn thấy cái dòng chữ này thì tôi đã biết là đây là một sản phẩm tốt. From nutrition science, Từ ngành khoa học và dinh dưỡng, everybody needs to take this. và mọi người đều nên dùng sản phẩm này. It's essential. Nó thiết yếu, cần thiết. It's not something you take or not, you know. No, this is must take every day. Và đây là thứ mà chúng ta phải dùng, chứ không phải có những thứ khác dùng cũng được mà không dùng cũng được. Because I studied 25 years ago. Và bởi vì tôi đã học và nghiên cứu hơn 25 năm trước. All the oils today, the cooking oils today that sell in the supermarket, they already no good. Và tất cả những cái dầu để nấu ăn hàng ngày chúng ta có thể nhìn thấy ở siêu thị thì tất cả những loại dầu đó đều không tốt. All the oils today, they add preservatives, chemicals in it. Bởi vì là người ta cho hóa chất rồi cho chất bảo quản vào những cái chai dầu đó. So the oil shipped to the supermarket and then you buy for your family, it seems like they stay fresh all the time. Thế cho nên là khi mà người ta vận chuyển cái dầu đó từ nhà sản xuất ra siêu thị rồi mình lại mua nó về để trong nhà bao nhiêu lâu nhưng cái dầu đó dường như vẫn cứ nguyên y như thế. When I was growing up as a young little girl, Khi mà tôi còn là một cô bé, I used to go take the oil bottle, go to the store, buy fresh oil, peanut oil. và hồi đó thì tôi đã phải đến siêu thị để mua những cái dầu sạch nhất, dầu ép củ đậu. They pressed it right in front of you. Và người ta ép cái hạt đậu đó ngay trước mặt mình để lấy cái dầu đó bán cho mình. And I take it home for my mother cooking, and maybe 2 months the oil go rancid, smell. Và tôi mua cái dầu đó mang về cho mẹ nấu ăn. Nhưng mà cái dầu đó chỉ để được khoảng 2 tháng thôi là nó đã bắt đầu bốc mùi rồi. It used to be the things that after a long time, the cookies, the cake, they no good, they smell. Và cái đồ gì cũng vậy, kể cả làm dầu hay là thức ăn khác mà khi để ngoài lâu thì đều bị bốc mùi hết. But today, everyone in the whole world, they add chemicals, preservative, to keep everything fresh for a long time. Nhưng mà ngày nay thì người ta cứ cho hóa chất và chất bảo quản vào những cái thực phẩm để giữ nó tồn tại trong thời gian lâu hơn. Because people live in the city now, they don't live in the village anymore. Và bởi vì con người đến bây giờ nhiều người sống ở thành phố chứ không sống ở nhà quê như ngày xưa nữa. This is the problem. Và đó là một vấn đề. That's why we're all lacking essential fatty acid. Và hầu hết chúng ta đều thiếu axit béo thiết yếu. So our company discovered the seed. Công ty của chúng tôi đã khám phá ra loại hạt này. This black cumin seed has 3,000 years history. Hạt thì là đen thì có nguồn gốc khoảng hơn 3.000 năm trước. Even written in the Bible. Và còn được viết cả trong Kinh Thánh nữa. The Egyptians, the Middle East people, Pakistan, the Muslim people, they loved the black seed. Và những người ở Ai Cập cổ đại hay những người ở Trung Đông hay là Pakistan đều là yêu thích cái loại hạt này. In history, they say anytime when you are sick, you take this black seed, you will recover. Và hồi đó thì người ta cho là bất cứ khi nào mà mình bị đau ốm thì đều có thể dùng cái hạt này và đều có thể phục hồi được. About 50 years ago, Khoảng cỡ 50 năm trước, a group of doctors took the seed to America for science study. và một nhóm những nhà khoa học đã mang cái hạt thì lá đen này sang Mỹ để nghiên cứu. And they science studied the seed very good for pain. Và họ đã khám phá ra là cái loại hạt thì lá đen này rất tốt cho cái chứng đau. It stops inflammation. Và nó sẽ dừng và chữa viêm. And also very good that it would prevent cancers. And many studies, about almost 500 studies from America. Và ở Mỹ thì có khoảng 500 nghiên cứu về cái hạt này. Very good for diabetes. Và rất tốt cho người có bị bệnh tiểu đường nữa. High blood pressure. Những người bị huyết áp Heart cao attack. và những người bị đau tim. And together our owner, the owner is the manufacturer, we make the product. Và công ty của chúng tôi thì cũng là chủ sở hữu của cái nhà máy sản xuất của mình. This factory is a GMP quality, very high standard in America.
Và nhà máy sản xuất này thì có chất lượng rất là cao ở Mỹ. So the owner and I talked. They discovered in 2007 the raspberry seeds and the grape seeds added to the black cumin seed becomes the natural preservatives. Và vào năm 2007 thì chúng tôi đã tìm ra là hạt mâm xôi đen và cái hạt nho này kết hợp với hạt thì lá đen thì chúng lại là chất bảo quản tự nhiên cho nhau. That's how they put the product together. Và khi cho cả ba loại hạt này kết hợp lại, No need for chemicals. We don't need to add chemical vì additives. chúng đã là chất bảo quản tự nhiên cho nhau cho nên không cần phải hóa chất bảo quản nữa. So everyone can take it. Và mọi người đều có thể dùng. Baby, pregnant women, children, old people, cancer people, everyone can take. Và kể cả những người già, người trẻ, phụ nữ mang thai hay là kể cả những người đã bị ung thư rồi đều có thể dùng được. They individual wrap, individual. Và họ đóng gói cái sản phẩm này tách biệt nhau. Prevent oxidation. Và đóng gói tách biệt như thế để ngăn chặn quá trình bị oxy hóa. Did you know if you buy a cold pressed bottle of olive oil, Chẳng hạn như nếu chúng ta mua một cái chai dầu như thế này cold press, và cũng là ép lạnh, you open it, khi chúng ta mở ra you pour the oil out, và lấy ra một ít, oxygen go in, oxy nó sẽ đi vào trong cái phần còn lại already start oxidation. và những cái phần ở trong còn lại sẽ bị oxy hóa. So you buy a very expensive cold pressed olive oil, but you use it for 2 months, every day you open. Và nếu chúng ta mua một cái chai dầu quý tốt mà sau khi dùng 2 tháng, cứ mỗi lần chúng ta mở ra như vậy, Oxygen goes in, already start oxidation. và oxy sẽ đi vào trong một cái tích ở trong đó và sẽ bị oxy hóa. After about 2 months, this oil no good. Và sau 2 tháng thì chắc chắn là cái dầu sẽ không tốt nữa. This is why pressed oil is because not stable. Và chính vì lý do đó mà tại sao những cái dầu mà được ép ra ấy thì không được ổn định. That's why I used to buy, I study oil, I usually buy the oil very small bottle. Thế cho nên là khi mà đi mua dầu ấy, dầu ăn thì tôi chỉ mua những cái chai dầu nhỏ nhỏ như này thôi. And then put in refrigerator. Và để trong tủ lạnh nữa. But every one of you buy from supermarket. Nhưng mà tất cả những người chúng ta khi mà mua dầu ăn ở siêu thị ạ, You buy the big bottle. thì chúng ta đều mua cái chai dầu rất lớn đúng không ạ? You use it for 6 months. Và thậm chí là cái chai dầu mua về đó dùng cả 6 tháng liền cơ. Those are bad oils. Dầu đó đều là dầu xấu. That's why when you start eating all these every day, headache, pain, that's why you have pain and then sicknesses. That's the reason. Và dầu đó là dầu xấu cho nên là khi chúng ta cứ mua về ăn hàng ngày như vậy là lý do mà chúng ta bắt đầu cảm thấy đau đớn và mắc cái bệnh này kia. We use oil for cooking every day. Và gần như hàng ngày nấu ăn, ngày nào chúng ta cũng dùng đến dầu ăn đấy. But today's oil already not the same as 50 years ago. Nhưng mà cái dầu ăn ngày nay thì không giống so với dầu ăn người ta dùng khoảng 50 năm trước. The whole world, Trên cả khắp thế giới đều như vậy. not just Vietnam. Không chỉ ở Việt Nam. That's why everywhere people getting sick. Đó là lý do tại sao mà nơi nào trên thế giới thì con người đều mắc bệnh cả. Cancer, diabetes, heart attack. Ung thư, tiểu đường hay là đau tim. And now the mental problem Và ngày nay thì có nhiều vấn đề về thần kinh nữa. is on the rise. Và cũng đều như vậy, đều tăng lên. The World Health Organization said every 10%, 2 people having mental problem. Và Tổ chức Y tế Thế giới thì đã đưa ra kết luận đó là cứ 10 người thì lại có 2 người mắc ung thư bệnh về thần kinh. It's all about bad oil. Tất cả những điều đó đều là do dầu xấu. That's why when I saw this individual wrap, I'm very happy. Thế cho nên là khi nhìn thấy thị sản phẩm sâu người ta đóng gói thành những cái gói nhỏ tách biệt thì tôi rất là vui. Now I can have this essential fatty acid anytime. Thế cho nên là bây giờ tôi có thể cung cấp axit béo thiết yếu cho cơ thể mình bất cứ lúc nào cũng được. I took 3 packets already Ngày nay thì tôi đã dùng 3 gói rồi. because I've been busy today. Bởi vì hôm nay tôi rất là bận. Now, supplement out there, supplements. Và những loại thuốc bổ hay những loại thực phẩm chức năng khác. I've been working on health and buying supplements for 30 years. Và tôi đã làm việc với sức khỏe được khoảng gần 30 năm rồi. 30 years ago, I buy vitamins. Và 30 năm đó tôi đã gặp rất là nhiều các loại thuốc như này. After I learned vitamins are chemicals, no, I don't buy them anymore. Và sau khi biết là những cái loại thuốc này đều có chứa hóa chất thì tôi không còn mua chúng nữa. That's what's selling in the world. Và những cái loại thuốc này thì được bán trên khắp thế giới đúng không ạ? Many companies, Rất là nhiều công ty khác nhau pharmacies, và rất là nhiều cái hiệu thuốc. you should only take them like medicine. Và chúng ta chỉ nên dùng những loại thuốc bổ này như là thuốc thôi. These are not for every day, Và cái loại thuốc bổ này thì không phải là để dùng hàng ngày, not for every person. không phải là để dùng cho tất cả mọi người. This is food.
Nhưng mà brain soap là thực phẩm Everybody can take. và ai cũng có thể dùng. If you understand what is bad oils and you're lacking good oil, you must take it every day. Nếu mà chúng ta biết là thế nào là dầu xấu, dầu tốt và biết là cơ thể mình đang thiếu dầu tốt thì chúng ta sẽ biết rằng chúng ta nên dùng cái sản phẩm này. I can go on a fasting diet today. I go diet today. Và hôm nay thì tôi ăn một chế độ ăn. Let's say I want to lose weight. Và bởi vì tôi không muốn tăng cân. I just want to kind of clean up detox. Không phải là tôi muốn tăng cân mà tôi chỉ đơn thuần là muốn làm sạch cơ thể mình ở bên trong thôi. I can take 10 a day. Một ngày có thể thậm chí có thể dùng 10 gói cơ. I would look really good. Và nhìn tôi sẽ rất là tươi tắn. Yeah, sometimes we do that. Và khi nào cần chúng ta có thể Just kind of like detox, clean up. Bởi vì là dùng cái sản phẩm này cũng như là một hành động để rửa sạch những cái chất độc bên trong người thôi. You cannot eat this all day. Nhưng mà đối với những loại thuốc tây hay thuốc bổ này chúng ta không thể dùng hàng ngày được. You get sick on it. Và nếu mà dùng nhiều quá có thể chúng ta còn That's the difference. Đó là sự khác nhau. That's why there are many people, many companies promote. I'm sorry, I don't buy these. Và cái cho nên là rất là nhiều loại thuốc tây hay những người có thể đến và giới thiệu khuyên mình mua nhưng mà tôi không bao giờ mua. Like I say, I love this product. Và tôi rất là yêu sản phẩm này. Been 6 years already. Được 6 năm. And I teach in Asia. Và tôi đã dạy về sản phẩm này ở khắp châu Á rồi. Hong Kong, Malaysia, Taiwan, Singapore. Malaysia, Thái Lan hay là Singapore. I go to Europe. Và tôi đến châu Âu nữa. And I go to America to teach. Và đến cả Mỹ để dạy nữa. And you have to say I'm the most senior person in the company. Và các bạn có thể thấy là tôi là những người hoạt động đi đầu về cái sản phẩm này ở trong Ring. The studies about the seed. Và cuộc nghiên cứu về cái loại hạt này Very good for diabetes. rất là tốt cho những người bị tiểu đường. My mother was a diabetic. Và My mother. mẹ tôi cũng mắc bệnh này. My grandfather. Và ông của tôi. So very be very careful. Và cho nên là tôi rất là cẩn thận. Because of my family history, long time when I was young, when I'm busy working, I have no time to eat, I would go shaking. Và khi tôi còn trẻ, tôi rất là bận bịu làm việc thì sau đó thì cơ thể cứ yếu dần. And did you know when you're young, you have low blood pressure, low blood sugar. Và khi chúng ta còn trẻ thì lượng đường trong máu thường thấp. And when you get older, it will flip the high blood sugar. Và nhưng mà khi chúng ta già lên thì cái lượng đường đó nó lại tăng lên. So don't think low is good. Nhưng mà chúng ta đừng nghĩ rằng cứ thấp là tốt. When you get old, you get diabetes. Và bởi vì khi mà chúng ta lúc còn trẻ thấp như thế thì đến lúc già có thể là sẽ bị tiểu đường. So I've been sharing this product with a lady suffered 30 years diabetes, 30 years. Tôi đã chia sẻ cái sản phẩm này đối với một người bị tiểu đường 30 năm. She's from Canada. Và người phụ nữ đó thì ở Canada. She started losing her vision. Và người đó thì đã bắt đầu bị mất đi tầm nhìn rồi, mất đi khả Because năng nhìn rồi. diabetes, when it's serious, the blood vessel breaking. Bởi vì là đối với những người đái đường khi mà bị nặng thì cái mạch máu có thể bị vỡ. Yeah, the vision very bad. Và cái tầm nhìn thị lực rất là kém. Only 25% left. Và chỉ còn 25% là còn lại thôi, 25% thị lực là còn lại thôi. She bought 10 boxes. Và người đó thì mua 10 hộp liền. She took 10 boxes. Sau khi dùng 10 hộp đó, 3-4 packets a day. khoảng 3 đến 4 gói một ngày. After she finished 10 boxes, Và sau khi kết thúc 10 hộp, she went back to see the doctor. thì người đó đã quay lại bác sĩ để kiểm tra. Her vision improved. Và cái thị lực của người đó đã tăng. She can see better. Và có thể nhìn rõ hơn. It went increased to 75%. Và cái thị lực đã tăng lên 75%. From 25 to 75. Từ 25% đến tăng lên 75%. Very happy. Rất là vui không ạ? She's 50-something years old. Và người đó thì tầm trên dưới 50 rồi. This product allows the oxygen to repair her blood vessel and the omega in here. Và sản phẩm này đã giúp sửa chữa, giống như là sửa chữa và cải thiện những cái mạch máu mà đã bị vỡ từ trước đó. Today I'm now working with 2 children. Và ngày nay thì bây giờ tôi đang làm việc với hai đứa trẻ. One 13-year-old girl. 13-year-old girl. Yeah. Và một đứa trẻ là bé gái thì là 13 tuổi. Already doing insulin, blood sugar. Người đó cũng có bị lượng đường trong máu cao và cũng phải tiêm insulin vào người. She's on it 2 weeks and she's feeling very good. Và người đó sau khi dùng 2 tuần thì cũng cảm thấy khá hơn. And there's also a boy, 10 years old. Và một bé trai khác thì 10 tuổi. 10 years old. Mới có 10 thôi ạ.
already diabetes for shooting insulin. Và cũng bị tiểu đường và cũng phải tiêm insulin như vậy. I'm telling you, it's serious. Và tôi muốn nói là bệnh này rất là nghiêm trọng. This black cumin seed got the research, got the science. Và hạt nghệ lá đen này thì đã được nghiên cứu. Very good for people with the pancreas problem. Và rất tốt đối với những người bị mắc phải chứng tiểu đường này. Now these are very good seed. I explained this one, D-ribose. D-ribose là một loại đường. D-ribose in America, it comes from corn. Và cái D-ribose này thì được chiết xuất từ cái loại hạt đó là hạt ngô ạ. It's a 5 carbon sugar. 5 carbon. Yeah, it's a 5 carbon sugar for energy. Và nó cung cấp năng lượng ạ. It has research that it lowers blood sugar. Và đã có nghiên cứu và chứng minh rằng D-ribose này thì nó sẽ giúp chúng ta giảm lượng đường ở trong máu. They extracted from the corn. Và người ta chiết xuất nó từ hạt ngô. So that's why in this product, if you're sharing this with some people with diabetes, và đó là lý do tại sao mà khi chúng ta muốn chia sẻ sản phẩm này đối với những người mắc bệnh tiểu đường, they taste it, they say, oh, very sweet. và khi họ thử dùng nó, họ có thể nói là có vẻ ngọt, cái này nó có vẻ ngọt. It's okay. Cũng không sao cả. Because we flavor these 3 seeds with sugarcane juice. Bởi vì là 3 cái hạt này khi mà trộn lẫn vào với nhau, kết hợp với nhau thì nó sẽ tạo ra một cái vị ngọt tự nhiên. The sugarcane juice sweet, tastes sweet. Và cái vị nó cho chúng ta cảm giác ngọt. But because we added the D-ribose, no sweet. Và nhưng mà cái D-ribose này thì nó lại không có vị ngọt. It can lower the blood sugar. Và nó sẽ làm giảm lượng đường trong máu. So anybody with diabetes should not worry. It tastes good, tastes sweet, but then the D-ribose will lower the blood sugar. Nhưng mà khi mà những người bị đái đường, bị tiểu đường dùng cái sản phẩm này mà có ngọt cũng không sao, không lo, bởi vì trong sản phẩm này có D-ribose, nó sẽ giảm được cái lượng đường trong máu. Because if they don't flavor it, this D-ribose brings it down, the person will faint. Bởi vì là khi mà cái này nó không có một cái vị tí ngọt gì ấy, mà D-ribose lại giảm được đường trong máu nữa, thì những người tiểu đường sau khi dùng vào, thậm chí là có thể bị ngất đi. So this pack is designed very well for people, especially diabetes family, very powerful. Thế cho nên là sản phẩm này thực sự rất là tốt, đặc biệt đối với những cái người mà trong họ hàng đã có cái tiền sử là bệnh đái đường rồi. I think I've been working on this product 6 years. Tôi đã làm việc với sản phẩm này từ 6 năm. After 4 years, the company took the product into the Brunswick lab for testing. Và sau khi sản phẩm này được ra đời khoảng 4 năm, thì công ty đã đưa sản phẩm này vào phòng thí nghiệm Brunswick để kiểm tra. The Brunswick lab certified that, very important. Và những chứng nhận từ phòng thí nghiệm Brunswick này rất là quan trọng. You can Google, this is a laboratory work with US Agriculture Department. Và chúng ta có thể lên mạng để tra, sẽ biết rằng cái phòng thí nghiệm này là một đối tác của Bộ Nông nghiệp Hoa Kỳ. They study, compare with other products. Other products only have 56%. Our soul antioxidant is 144%. Very high. Và người ta so sánh cái khả năng chống oxy hóa của Renso đối với những cái sản phẩm khác, thì khả năng chống oxy hóa của Renso cao hơn những sản phẩm khác rất là nhiều. At the same time, our other products have no inflammation improvement. Renso can improve 33% inflammation, pain. Và việc xét nghiệm tương tự đối với khả năng kháng viêm thì những sản phẩm khác gần như là không có khả năng kháng viêm nào. Nhưng mà đối với sâu thì khả năng kháng viêm có thể là 33%. So someone very painful here, very painful, take 2 packets. Và nếu những ai mà rất là đau thì có thể dùng 2 gói liền. It'll be 66%. Thì khi dùng 2 gói như vậy, khả năng chống đau có thể tăng lên là 66%. And if you take 3 packets, và nếu chúng ta dùng 3 gói, 3 packets, you almost get 100% pain free. 3 gói thì phần trăm khả năng kháng viêm nó tăng lên là 99 rồi ạ. And it's true, there are people take 3 and 10-15 minutes, they've relieved the pain. Có những người bị đau mà dùng 3 gói liền thì chỉ sau khoảng 10-12 phút thôi là đã hết đau rồi. Other products, no. Những sản phẩm khác thì không thể. They will have to go to the doctor, the pharmacy, buy pain pills to take. Và những người bị đau như vậy thì phải đến gặp bác sĩ để mua những cái viên thuốc giảm đau.
But our product, remember, is food. It's food. Nhưng mà sản phẩm của chúng tôi It's nó from là seeds. thực phẩm từ hạt. Then the last one is powerful, anti-aging. Và khả năng cuối cùng đó là khả năng chống lão hóa. This is powerful. Other product, no improvement. Và khả năng này rất là tuyệt vời, và đối với những sản phẩm khác cũng không có khả năng chống oxy hóa. Rainstone certified at 62% anti-aging with this SIRT1. Và Rainstone thì khả năng này đã được chứng nhận là 62%. SIRT1 is a DNA. It's a DNA that stripped that when we are young is very good size. When we're young, it's very good. As we get older, it's shorter, shorter, less and less. That's how we get old. Và cái này thì cấu trúc của nó giống như kiểu DNA, là khi mà chúng ta trẻ thì cái cấu trúc này nó dài, nhưng mà khi chúng ta già đi thì cái cấu trúc này nó sẽ bị co lại, ngắn lại. This lab, they test this product on human being, on human like us. Và They take the Rainstone and they discover that DNA tail became longer, like young people. Và đối với sản phẩm này, sau khi được chứng nhận thì người ta đã phát hiện ra là cái cấu trúc DNA đó, khi mà chúng ta già đi và dùng sản phẩm này thì cấu trúc DNA đó nó cứ dài ra giống như khi chúng ta vẫn còn trẻ vậy. I think Dong can be my witness, right? Don't I look better than 6 years ago? Anh Tùng có thể là nhân chứng của tôi. I know him over 10 years. Tôi biết anh Tùng hơn 10 năm rồi. People just say, Susie, you don't look old, you just keep working. Và bạn bè của tôi vẫn cứ nói là Susie này sao bạn ấy không trẻ, không già đi vậy, lúc nào cứ làm việc mà không già đi thế. At my age right now, I love this one, anti-aging. Và tôi rất là thích cái cạnh này, đó là chống lão hóa. I must tell you, when I started studying about nutrition years ago, Khi mà tôi bắt đầu nghiên cứu về dinh dưỡng, I studied under this famous doctor. Tôi nghiên cứu dưới sự giám sát và chỉ đạo của một người bác sĩ rất là nổi tiếng. He said in the book, if you understand how to manage your enzyme, Và người đó con nói với tôi là nếu mà biết cách để kiểm soát cái sự lão hóa của mình. he said you can live till for 80. You can be 81 years old, but you will look like 40 years old. Và nếu chúng ta có thể kiểm soát được như vậy thì khi mà chúng ta 81 tuổi, chúng ta có thể trông như của người 20. This Dr. Edward Howe, you search him, he's a famous enzyme research. Và nếu chúng ta có tra trên Google thì chúng ta có thể thấy là người bác sĩ này thực sự rất nổi tiếng. I remember when I read about that, I said, whoa, don't have to look forward getting old, can stay young. Và khi tôi biết được cái thông tin đó thì tôi rất là vui, bởi vì là có thể giúp mình trẻ mãi. Even, I tell you, this is interesting just to hear it, okay? He did a research in a university Và người đó làm nghiên cứu ở trường đại học in America. ở Mỹ ạ. You know how you cut the chicken? Chúng ta biết là khi chúng ta giết con gà ấy, Okay, you cut the live chicken, he saved that chicken heart. và khi giết con gà đó thì người đó giữ lại cái phần tim của con gà. And you know when you cut the chicken or kill the fish still jumping, right? Và thậm chí là khi chúng ta giết con gà xong hay là mổ con cá xong thì con gà nó vẫn hoạt động, đúng không ạ? Right? So when they kill the chicken, remove the chicken heart, the heart's still pumping, right? Và khi chúng ta giết con gà xong lấy cái tim ra thì cái tim con gà vẫn đập, đúng không ạ? Well, the doctor prepared the liquid. Người bác sĩ đó thì chuẩn bị một cái dạng chất lỏng Exactly like the heart living in the chicken. Pretend the chicken is still alive, the liquid. Và cái chất lỏng, người bác sĩ chuẩn bị cái chất lỏng đó và làm đó như kiểu cái môi trường để cho cái tim hoạt động. So the chicken keep pumping. Và khi để cái tim vào đó thì cái tim nó cứ sống thôi. The assistant supposed to change the liquid every day. Và người bác sĩ đó thì thay cái chất lỏng đó hàng ngày. You know, the heart keep pumping, the nutrient, the water's in the nutrient. Và khi thay như vậy thì cái tim vẫn hoạt động, bởi vì trong cái chất lỏng này là. So as long as you change it every day, the heart thinks it's still the chicken alive. Và khi mà người bác sĩ đó cứ thay cái dung dịch này đi ấy, thì có thể cái tim nó vẫn nghĩ là ở đây là nó vẫn đang sống trong cái con gà cơ. All the chicken heart is just looking for nutrients. Bởi vì là cái tim con gà thì nó cũng chỉ tìm kiếm cái dinh dưỡng cho nó thôi. Every day, the system changed the liquid. Và hàng ngày thì bác sĩ cứ thay đổi cái chất lỏng ấy đi. Guess what? How many years you think the chicken jumped, the heart?
Và cứ thay đổi như vậy thì chúng ta nghĩ là cái tim nó sẽ sống trong khoảng bao nhiêu lâu ạ? 30 years. You're right, 29 years. À, bác đúng rồi ạ, 29 năm ạ. You know why? You know why it stopped at 29 years? The assistant got sick, did not change liquid. Và khi mà cái tim chết, lý do là vì người bác sĩ không thay cái dung dịch đó đi. If the assistant keep changing, I think the heart can keep pumping. Nhưng mà nếu mà cái dung dịch đó được thay vào cái khoảng thời gian đó thì có thể là cái tim nó vẫn cứ hoạt động nữa cơ. It was the discovery. Và đó là một phát hiện rất là hay. You see, our tissue, our cells need nutrients. Và tế bào, tất cả các tế bào trong cơ thể chúng ta đều cần phải có dinh dưỡng. If you feed your body with nutrients, muscles here, everything will start working. Nếu mà chúng ta cung cấp dinh dưỡng cho cơ thể thì tất cả các bộ phận, tất cả các tế bào sẽ đều hoạt động bình thường. That's why this laboratory, the chief co-doctor David Bell is our advisor in RAIN. Và bác sĩ Dr. Bell thì cũng là cố vấn cho công ty RAIN. He said, RAIN company, your product is super. Và người đó nói là sản phẩm RAIN của các bạn thực sự rất là tuyệt vời. We're the only company product with 3 certificates. Và RAIN là công ty duy nhất mà có liền được 3 chứng nhận. I'm telling you, if you understand, you promote it to your friends, there's no problem. Và khi chúng ta biết rồi, chúng ta hiểu rồi, chúng ta có thể là truyền tải những thông tin này cho bạn bè của chúng ta. Now, I did not get the slide up there, but just released this week, our RAIN soap received the highest drug-free testing. Và mấy tuần gần đây thôi thì sản phẩm RAIN đã có được một chứng nhận khác, đó là chứng nhận không chứa những cái hóa chất. You know, like these athletes go to Olympic Games, they go for a gold medal. Và những cái người vận động viên mà khi tham gia vào những kỳ thi Olympic đó, they cannot take any medicine. Thì những cái vận động viên đó không thể dùng thuốc, đúng không ạ? Không được dùng loại thuốc gì cả. This has been certified by them that this is drug free. Và sản phẩm RAIN sau này đã được chứng nhận đó là không chứa những cái hóa chất cấm đó. So anybody, dạ, không chứa chất doping. All right. So any people going for Olympic competition, this is fantastic food for them. Và đối với tất cả những người tham gia vào những kỳ thi Olympic đó thì có thể dùng RAIN sau là một sản phẩm rất tuyệt vời. We just got that certified. Và cái điều đó thì mới được chứng nhận thôi. Now, last year I was in Europe. Và năm ngoái thì khi tôi ở châu Âu, a doctor did the live blood test. Và người bác sĩ thì đã tiến hành một cuộc kiểm tra máu trực tiếp. The blood was from a new partner, never took RAIN, and his blood is like this. Và đây là máu của một người mà chưa từng dùng RAIN. The blood is all sticky. Và những tế bào máu thì rất là dính vào nhau ạ. You know, there are people taking medicines every day. Và có những người mà dùng thuốc suốt ngày ấy. From the doctor. Và thuốc đó thì được cung cấp bởi bác sĩ. This type of blood will cause heart attack. Và dạng máu như thế này là dạng máu biểu hiện của những người bị bệnh tim, a stroke, những người bị đột quỵ, cancer, những người bị ung thư, diabetes. những người bị tiểu đường. This type of blood you always tired. Và những người mà tế bào máu như thế này thường thường rất là mệt mỏi. No oxygen, tired. Không thiếu oxy cho nên mệt mỏi. Even you sleep 8 hours, you still no good. Thậm chí là một ngày ngủ đủ 8 tiếng nhưng mà vẫn thấy mệt. The doctor took the blood and then gave the man 2 packets. Và người bác sĩ đã lấy máu kiểm tra và đưa cho người đó 2 gói RAIN sau. He asked the man to take 2 packets and come back in 25 minutes. Và người đó dùng 2 gói RAIN sau 25 phút thì quay lại. And he did the blood test again. Và người bác sĩ lại kiểm tra máu tiếp. Here's the man, he's the Russian man. Đây là một người đàn ông đến từ Nga. You see, you can see the red blood cell by itself. Đây chúng ta có thể thấy là những tế bào hồng cầu đã They still kind of stick together. một số tế bào thì vẫn dính vào nhau. It might need another 15 minutes. Có thể là cần thêm 25 phút nữa để chúng ta biệt nhau. But this blood looks healthy. Và tế bào máu nhìn như thế này thì là tế bào máu khỏe mạnh. This blood full of oxygen. Và những tế bào máu này đã được chứa đầy oxy. Oxygen. Oxy ạ. This is why when you take this good oil, essential fatty acid, that's what we get, oxygen. Khi mà chúng ta dùng sản phẩm này vào, axit béo thiết yếu tức là tế bào máu của chúng ta đã được hấp thu nhiều oxy hơn. You know what? If we lacking oxygen, what happened to us? Nếu mà chúng ta thiếu oxy, không thở thì chúng ta sẽ thế nào ạ? We'll die. That's it. Oxygen is important. Oxy rất là quan trọng. And now today you learn essential fatty acid brings oxygen to your blood, to
to your cells. Và This is it. axit béo thiết yếu sẽ cung cấp oxy cho tế bào máu, cho tế bào của cơ thể nữa. Back in 1931, Vào năm 1931, Dr. Warburg và bác sĩ Kwok, from Germany người Đức ạ, received 2 Nobel Prize awards. bác sĩ đã giành được 2 giải Nobel. He discovered Và bác sĩ đã tìm ra là oxygen. oxy, Lacking oxygen causes cancer. thiếu oxy sẽ gây ra ung thư. Cancer cells don't like oxygen. Và những tế bào ung thư thì không thích oxy. He said, if your cell lacking 35% oxygen, Nếu mà một tế bào bị thiếu 35% oxy 2 days, only 2 days, kéo dài trong vòng 2 ngày, 48 hours, tức là 48 tiếng, the cell will become cancer. thì tế bào đó sẽ thành ung thư. Cancer is because lacking oxygen. Ung thư xuất hiện lý do là vì thiếu oxy. You know how much money these people suffering cancers now? They want natural healing. They inject oxygen, inhale oxygen. It's very expensive. Và những người bị ung thư ngày nay thì phải trị liệu, phải tốn rất là nhiều tiền, đúng không ạ? He said, special type of fat. Và cơ thể chúng ta thì cần những cái chất béo đặc biệt. And the oxygen through the cellular membrane Và oxy sẽ đi qua màng tế bào to go inside your cell. và đi sâu hơn vào trong tế bào. He said, these special fatty acids Và những axit béo thiết yếu is called essential. là thiết yếu. Special type of fatty acid, essential. Là một loại chất béo đặc biệt. Now, there are only 2 essential fatty acids. Và có 2 dạng axit béo thiết yếu. That's omega 3 and omega 6. Đó là omega 3 và omega 6. We need more omega 6. Và cơ thể chúng ta thì cần nhiều hơn omega 6. We need about 2 to 3 portion omega 6, only about 1 portion 3. Nếu mà cơ thể chúng ta cần 2 đến 3 phần omega 6 thì phần omega 3 cần là 1 thôi. Because all the skin, all the tissue lining, all require omega 6. Bởi vì là tất cả những tế bào trên da của chúng ta đều cần là omega 6. Omega 3 is just for circulation. Và omega 3 thì chỉ cần cho những quá trình lưu thông thôi. So when you see the word essential fatty acid, it means science, omega 3 and 6 is in here. Vậy nên khi mà chúng ta nhìn thấy dòng chữ là axit béo thiết yếu theo khoa học thì đã được hiểu đó là nó chính là omega 3 và omega 6 rồi. And he said, Và bác sĩ đã nói là you need to eat it every day chúng ta cần phải cung cấp cho cơ thể hàng ngày. because your body cannot make it. Bởi vì cơ thể chúng ta không thể tự tạo ra cái axit béo thiết yếu đấy được. You have to eat it every day. Chúng ta phải ăn vào cơ thể hàng ngày. And then eat it from food. Và có thể cung cấp từ thực phẩm. This is a special fatty acid. Đó là một loại axit béo rất là đặc biệt. If I'm eating enough essential fatty acid 3 and 6, you know my body will make omega 9. Bởi vì là khi chúng ta cung cấp đầy đủ omega 3 và 6 cho cơ thể thì cơ thể chúng ta có thể tự sản sinh ra omega 9. Our body can make other fatty acids. Và cơ thể chúng ta có thể tự tạo ra loại omega 9 đó đặc biệt đó. But 3 and 6, you must take it in every day. Nhưng mà riêng omega 3 và 6 thì chúng ta phải cung cấp từ bên ngoài vào. This is why if we can eat essential fatty acids every day, Nếu chúng ta cung cấp axit béo thiết yếu hàng ngày oxygen will be good. thì oxy sẽ được cung cấp nhiều hơn No cancer. và tế bào ung thư sẽ giảm. If you don't eat essential fatty acid, Nếu chúng ta không cung cấp axit béo thiết yếu no oxygen. thì thiếu oxy Slowly, cancer will go up. và tế bào ung thư cứ dần dần tăng lên. And then 2 years ago, I copied this from a book. Và 2 năm trước thì tôi đã copy cái trang này từ một quyển sách. It's from a professor from MIT. Và cái quyển sách đó thì được viết bởi một người giáo sư của tôi. This professor teach doctors. Và người giáo sư này thì còn dạy cho những bác sĩ khác nữa. His students are doctors. Và tất cả những người học sinh của giáo sư này đều là bác sĩ cả. He said even the doctors are teaching people wrong. Bởi vì giáo sư đó nói là thậm chí nhiều bác sĩ còn nói cho người khác về sức khỏe sai lầm cơ. Essential fatty acid. Axit béo thiết yếu It is like a magnet. được ví như là một cục nam châm. It's an oxygen magnet. Cục nam châm thu hút oxy.
When your body has essential fatty acid, omega 3 and 6, naturally the oxygen will be in the heart, into the lungs, into the blood, everywhere. Khi mà cơ thể có axit béo thiết yếu thì nó sẽ thu hút oxy cho tim, cho phổi và cho các tế bào khác của cơ thể nữa. So when people ask me, what is your product? Và có nhiều người hỏi tôi là sản phẩm này ở đâu ra vậy? I tell them this is essential fatty acid. Và tôi nói là sản phẩm này là axit béo thiết yếu. It throws oxygen for you Nó thu hút oxy cho cơ thể. so that you can be healthy. Từ đó chúng ta có thể được khỏe mạnh. Without oxygen, you'll die. Nó không có oxy thì chúng ta sẽ chết. That's the key. Đó là chìa khóa. This is what the doctor said. Đây là những điều mà bác sĩ đã nói. The cellular membrane. Đây là màng tế bào. We suppose have 55% cholesterol. Và có chứa 55% là cholesterol. But then because of all bad cholesterol, Nhưng mà có rất là nhiều bệnh cholesterol xấu ở đây. we have a lot of bad cholesterol. Có rất là nhiều người mắc cholesterol xấu. Oxygen cannot get in. Và khi cholesterol xấu thì oxy không thể đi vào trong được. Oxygen cannot go through. Oxy không thể đi vào được. The bad oil blockage. Bởi vì là những cái dầu xấu nó làm tắc nghẽn, nó gây ra tắc nghẽn. One thing is that when we take the good oil, Khi mà chúng ta dùng dầu tốt, we take the good oil, the bad oil out. khi chúng ta cung cấp dầu tốt vào thì dầu xấu sẽ đi ra. When you have the good oil, essential fatty acid, oxygen can go through. Và sau đó thì oxy có thể đi sâu vào tế bào. This is the reason why this is essential. Đó là lý do tại sao mà sản phẩm này là cần thiết. This is why we supposed to exercise. Và chúng ta cũng cần phải hoạt động nhiều nữa. Yeah, but if you exercise a lot, you don't have good essential fatty acid, you come down with cancer too. Và nhưng mà nếu mà cơ thể chúng ta không đủ axit béo thiết yếu mà vẫn hoạt động nhiều thì vẫn có thể bị ung thư. It's a fact. This is essential. Đó là sự thật. That's why all tumors are fat. Và Cancer. những ung thư, khối u. And we are eating bad oil. Và chúng ta dùng rất là nhiều dầu xấu. It just probably Vietnam did not. These are magazines from Taiwan. Đây là một tờ báo ở Đài Loan. They said now the food industry turned into chemical industry. Và bởi vì người ta nói là bây giờ rất là nhiều thực phẩm đã chứa hóa chất. You know, inflammation is the cause of all the problems. Và quá trình viêm chính là nguyên nhân cho rất là nhiều dạng bệnh khác nhau. All this inflammation is because we're eating bad oil. Và quá trình viêm diễn ra lý do là vì cơ thể có nhiều dầu xấu. I know the Vietnamese food tastes good. Tôi biết là thực phẩm Việt Nam thì ăn rất là ngon. A lot of oil. Và rất là nhiều dầu. That's why a lot of cancer. Và đó là lý do tại sao mà rất là nhiều ung thư bây giờ. Oils have changed. Và đây là những loại dầu. Animal oil no good now. Và ngày nay thì cái dầu từ động vật không còn tốt nữa. Animal eating medicines and hormones. Bởi vì là bản thân những con động vật này nó cũng ăn hóa chất vào người rồi. These oil got preservatives. Những cái loại dầu thực vật này thì lại có những cái chất bảo quản. These are bad oil. Và cái phần này là phần dầu xấu hơn nữa. These are called trans fat. Nó được gọi là dầu chất béo chuyển hóa. This is worse than this. Nó còn xấu và tệ hại hơn so với dạng dầu lỏng ở trong chai kia. They add these oil, powder oil into coffee. Người ta cho cái dạng chất béo chuyển hóa này vào rất là nhiều Cookie. như là cà phê, đồ uống này, Ice cream. đồ kem nữa. Everything we're eating today. Cho rất là nhiều thứ chúng ta ăn hàng ngày bây giờ. Oh yeah, those 3-in-1 coffee. Đặc biệt là những cái loại cà phê 3 trong 1 ấy. This is what's killing people. Và đó như là một nhân tố giết người vậy. And the petroleum oil. Và dạng dầu nữa đó là dạng dầu mỏ. These are chemicals. Đều là hóa chất. They make all the medicines. Và họ làm những cái viên thuốc này từ cái loại dầu hóa chất này. They make all the sprays. Và người ta phun những hóa chất ra cánh đồng. Everybody eating vegetable fruits, so they got chemicals in it. Và ngày nay thì chúng ta cứ ăn rau cỏ, hoa củ thì những loại đó được phun rất là nhiều thuốc. The World Health Organization said, Tổ chức Y tế Thế giới có nói là each person eats 3 meals a day equal eating 2 kilos of pesticides. và mỗi người một ngày One year. mỗi người một ngày sau một năm ấy thì hấp thụ gần như là 2 kg thuốc trừ sâu này vào người. That's petroleum oil. Và những loại đó thì đều được làm từ dầu mỏ. All your shampoo, your detergent, everything sells in a big supermarket has petroleum oil. Tất cả những cái thứ được bán ở trong siêu thị lớn bây giờ đều có chứa dầu mỏ. It's everywhere. Ở mọi nơi, đâu cũng có. These are chemicals. Bờ tường thì cũng có. These clothes are chemical. Quần áo cũng có. Chairs are chemical. Everything. Ghế cũng có. Mọi thứ khác đều có.
They've done enough testing. và người ta đã kiểm tra rất là nhiều rồi. It will change your hormone too. Và những cái chất hóa chất đó nó sẽ làm thay đổi hormone của chúng ta. The brain is the one that hurting. Và não của chúng ta cũng bị ảnh hưởng. It's estimated by the World Health Organization, every 10%, 2% suffering mental problem. Và theo Tổ chức Y tế Thế giới thì cứ 10 người lại có 2 người gặp những cái vấn đề về thần kinh. The brain is 60% fat. Và não bộ thì có chứa 60% là chất béo. All bad fat. Và tất cả những cái này nếu mà là đều That's why people cannot sleep nowadays. Have sleeping problem. Và ngày nay thì rất là nhiều người mắc những cái vấn đề về giấc ngủ. A lot of people cannot sleep. Rất nhiều người thì không thể ngủ ngon được. They take sleeping pills. Thậm chí còn phải uống thuốc ngủ nữa. And that's causing cancer. Và cái việc uống thuốc đó đã gây ra ung thư. Because of petroleum oil. Bởi vì bản thân cái thuốc đó thì cũng làm về Many dầu mỏ rồi. things. I tell you what, hearing, Khả năng nghe, thính giác, eye trouble, và những vấn đề về mắt, heart trouble, everything. vấn đề về tim mạch. In Hong Kong, I have a young girl. Ở Hồng Kông thì có một cô gái rất là trẻ thôi. She's a college student. Và cô gái đó thì là một sinh viên đại học. She only have 20% hearing left. Only 20% left. Và người đó thì khả năng thính giác của người đó chỉ còn 20% thôi. She broke out a fever. Bởi vì đó là kết quả sau một cái trận sốt rất là cao. And then she cannot hear too good. Và sau đó thì không thể nghe được nữa, không thể nghe tốt. She asked us, Và người đó đã tìm will hiểu this sản help? phẩm. Và bác Susie nói là sản phẩm này sẽ có hiệu quả. I said, if it's just due to a fever, because she was born healthy. Bởi vì là cái chuyện xảy ra với cô ấy đó thì chỉ là do cơn sốt thôi. Còn bản thân cô ấy khi sinh ra là khỏe mạnh cơ. I said, if it's just from the fever, take it. Thế cho nên là bây giờ không nghe thấy, chỉ là do sau cơn sốt. Cho nên là She hãy took dùng sản phẩm. 4 packets a day for 1 month. Và người đó dùng 4 gói một ngày sau 1 tháng. No change. Và không có sự thay đổi. She decided 6 packets a day. Vì không có sự thay đổi như vậy cho nên cô ấy tăng từ 4 lên 6 gói một ngày. From 4 to 6. Từ 4 lên 6. 2 weeks. 2 tuần sau. All came back hearing. Và khả năng thính giác đã quay trở lại như cũ. Inflammation. Quá trình viêm. I've seen these stories. Tôi gặp những câu chuyện. A young girl, you know, now everything's normal. She can hear now. Và bây giờ mọi thứ đều bình thường và có thể nghe được nữa. Very important. I got another story in Hong Kong. This young man got well, he's not young. He's 60 years old. Got a brain tumor. Và câu chuyện là một người đàn ông khác thì có một cái khối u ở trong não. And the doctor gave him a surgery. Và sau đó thì bác sĩ đã phẫu thuật. Doctor removed the big tumor. Và bác sĩ cắt bỏ cái khối u to đi. But just a small tumor cannot cut. Nhưng mà vẫn có một cái khối u nhỏ nhỏ khác, bác sĩ So- nói là chưa thể cắt được. So the doctor said, okay, let's go home, rest, maybe do chemo treatment or radiation treatment. Và bác sĩ nói là cái khối u nhỏ nó không cắt được ấy, thì thôi cứ về nhà nghỉ đi, còn sau đó thì có thể làm xạ trị sau. During that time, his friend introduced brain soap to him. Và thời gian đó thì bạn của bác đã giới thiệu brain sâu đối với người đàn ông đó. He said, all tumors are from fat. Bởi vì tất cả những khối u đều là chất béo, đều là mỡ. So my friend asked him to take 3 packets a day, Và bạn tôi đã bảo người đó là dùng 3 gói một ngày. just like breakfast, lunch, and dinner. 3 gói bữa sáng, bữa chiều, bữa tối. He took that for 1 month. Và người đàn ông đó dùng như vậy trong vòng 1 3 tháng. boxes. Sau 1 tháng. He went back to the hospital Và quay trở lại bệnh viện để kiểm tra. because it's time for the doctor to decide chemo treatment or radiation treatment. Bởi vì sau 1 tháng đó thì cũng là cái thời gian để bác sĩ quyết định xem sẽ điều trị cái bệnh nhân này như nào. Doctor inject the dye and brain scan and did everything, cannot find the tumor. Nhưng mà bác sĩ kiểm tra mọi thứ đều không tài nào tìm thấy cái khối u nhỏ ngày xưa đó. The doctor asked him, what did you do? Và bác sĩ đã quay lại hỏi cái người đàn ông kia là ông đã làm cái gì đấy. He didn't want to tell the doctor. Nhưng mà người đó không muốn nói bác sĩ là người đó đã dùng brain sâu. Doctor said, good, cannot find the small tumor, go home. Bác sĩ nói là tốt rồi, bây giờ không tìm thấy thì thôi cứ về nhà đi. All I tell you is that good oil in, bad oil out. Và tất cả những gì tôi muốn nói với các bạn đó là dầu tốt vào thì dầu xấu sẽ đi ra. You clean up. Quá trình rửa sạch. I warned you. Và tôi muốn cảnh báo với mọi người. Brain cancer is on the rise. Và những người bị ung thư não càng ngày càng tăng lên. Everyone use mobile phone. Tất cả những ai mà dùng điện thoại di động.
Today, the World Health Organization already announced mobile phone causes brain cancer. Và ngày nay thì Tổ chức Y tế Thế giới đã công bố rằng cái việc sử dụng điện thoại này sẽ gây ra ung thư. 5 years old kid, the radiation go 80% into the cell. Và đối với những đứa trẻ 5 tuổi thì cái sóng điện thoại có thể đi vào 80% hộp sọ. 10-year-old boy will be 50%. Đối với những cái đứa trẻ 10 tuổi thì cái sự xâm nhập này nó chỉ còn 50 thôi. Adult about 20%. Và đối với những người trưởng thành rồi thì cái sự xâm nhập này còn tầm 20%. Don't give your children any mobile phone. Và đừng đưa cho những đứa trẻ của chúng ta dùng điện thoại di động. It's dangerous. Rất là nguy hiểm. Once they get into brain cancer, there's no cure. Bởi vì là khi mà đã bị ung thư não rồi thì That's why everybody use mobile phone should take at least one packet before you go to bed. và những người sử dụng điện thoại di động thì nên dùng ít nhất một gói một ngày trước khi đi ngủ. Or take it in the morning. Có thể là dùng vào buổi sáng cũng được. So you have good oil in the brain. Và để cung cấp những cái dầu tốt cho não bộ. Oxygen. Oxy. Oxygen is anti-cancer. Và oxy sẽ giúp chống lại. When you take this essential fatty acid, you're giving your brain oxygen. Khi chúng ta cung cấp axit béo thiết yếu cho cơ thể, tức là đã cung cấp oxy cho não của chúng ta. You know when you see people with all these spots on their skin, Và đối với những người mà chúng ta thấy là mặt họ có những cái nốt như thế này. this is where all the neurons, the brain nerve already got too many bad oils outside. Điều đó là biểu hiện của việc đó là những cái dây thần kinh này có chứa rất là nhiều dầu xấu. And today I want you to understand what is cholesterol. Và hôm nay thì tôi muốn các bạn hiểu về cholesterol. Now you know we're eating bad oil every day. Bây giờ thì chúng ta đã biết được một điều, đó là hàng ngày chúng ta đều ăn những cái loại dầu xấu. Today you look at 50% of the people have bad cholesterol. Và ngày nay thì chúng ta khi mà thấy những người khác, có thể là đến 50% những người chúng ta thấy là có cholesterol xấu. Or triglyceride. Và rất là nhiều như vậy. Don't just give me one blood test. Và One man took how long, though? That person. 1 month. Just 1 month. How many packs? 1 box. One box. Only one box. One bag a day. Yeah. His triglyceride already dropped down from 4 point down to 1 point. Yes. và có một người, anh Tùng một ví dụ, đó là người ta đó dùng một ngày một gói lên sau 1 tháng thì cái lượng chất béo xấu ở trong máu đã giảm đi rất là nhiều. You know when you go see doctor, when the doctor draw the blood test, they will tell you, oh, your low LDL bad cholesterol is the yellow one, too high. Và khi mà chúng ta đi kiểm tra máu bởi bác sĩ thì trong cái kết quả kiểm tra máu sẽ có cái lượng LDL và lượng HDL But này. today everyone eating bad oil. Ngày nay rất là ai cũng dùng những cái loại dầu xấu. Okay, now there's a HDL. Và thứ hai đó là loại HDL, loại cholesterol thứ hai này. HDL comes from your liver. Và loại cholesterol tốt này thì được tạo ra ở gan. Your liver needs good essential fatty acid. Và gan thì lại cần có cái dầu ăn tốt. Then your HDL will be good. Và từ đó thì cái HDL này sẽ tốt. You see, if you're good, your own liver, your good cholesterol good, you're healthy, you're okay. Khi mà gan cho tốt, lượng cholesterol cũng tốt thì chúng ta sẽ khỏe mạnh. Because you know what is HDL? Đây là HDL, là loại cholesterol tốt. HDL is like a brush. Nó giống như một cái bàn chải vậy. If you have good cholesterol, HDL, your brush every day cleaning. Và khi mà cái lượng HDL này có nhiều, nó như một cái bàn chải như vậy, nó sẽ chải sạch những cái loại bẩn dầu ở bên trong. So if you eat bad oil, it's okay. Because the good one, clean out every day. Thế nên là khi chúng ta ăn những cái loại dầu xấu vào người thì cũng không đáng phải lo lắng, bởi vì những cái loại HDL này tốt này nó sẽ rửa sạch những cái loại xấu đó. You will not have cholesterol problem. You will have healthy artery, healthy blood. Và lượng cholesterol tốt, sức khỏe tốt thì những cái thành động mạch của chúng ta cũng khỏe mạnh. I had a lady, she's been taking Rainsoul for 2 years. Và có tôi biết một người phụ nữ dùng Rainsoul được 2 năm rồi. She's about 50 some years old. Và bây giờ thì người đó tầm hơn 50. One artery blocked 80%. Và thành động mạch thì có một phần đã bị tắc khoảng đến 80%. Doctors say recommend surgery. Và bác sĩ có khuyên người đó là nên làm phẫu thuật. She heard the friend talk about just cleaning the bad oil out. Sau đó thì người đó cũng nghe về Rainsoul, đó là Rainsoul sẽ giúp This is good oil. dầu tốt. The liver will be good.
gan sẽ tốt, So your HDL is good. cái lượng HDL sẽ tốt Your brush is cleaning. và nó sẽ giúp rửa sạch. That lady's artery improved from 80 to 37. 37. Và cái lượng cái phần bị tắc đó đã giảm từ 80 xuống 57%. Now second year. Bây giờ là năm thứ 2 rồi. I just met her last week. Và mấy tuần trước tôi đã gặp người phụ nữ đó. Now 2 years gone by, her artery completely zero blockage, no more. Và đến tận ngày hôm nay khi mà sau hơn 2 năm như vậy thì lượng thủy động mạch của người phụ nữ đó đã không còn tắc một chút nào hết. She won't worry about heart attack. Và người đó không còn phải lo lắng về những cái đau tim gì nữa. No stroke. Không còn đột quỵ. Very healthy. Rất là khỏe mạnh. Now she can eat. Bây giờ thì người đó có thể ăn uống được. That's the beauty about eating this healthy essential fatty acid. Nó giống như một nét đẹp trong việc cung cấp axit béo thiết yếu cho cơ thể. Keep your artery clean. We see today people eating these. Ngày nay chúng ta ăn rất là nhiều loại thực phẩm như thế này. Bad fat. Chất béo xấu. All bad fat. Đều là chất béo xấu. Too sweet. Rất là ngọt. All these turn into bad fat. Và tất cả những cái thực phẩm này nó sẽ chuyển thành chất béo xấu. Why cause inflammation? Và nó sẽ gây ra viêm nhiễm. You eat so much, you have no brush, no good cholesterol to clean. Nếu mà lượng chất béo lắng đọng này nó nhiều quá, nó không đủ những cái HDL tốt để nó quét sạch đi. And then your white blood cell not so strong. Thì sau đó thì đại thực bào không được khỏe mạnh. You will get inflammation. Và kết quả là sẽ bị viêm nhiễm, Heart attack, bị đau tim, blood clot. bị những tắc nghẽn trong động mạch. Serious can be oxygen. Và Cancer. Và nghiêm trọng hơn nữa thì nó sẽ gây ra ung thư. Because you don't have enough oxygen in the artery. Lý do đều là không có đủ oxy. Another big reason I told you before, omega 6. Và phần này là omega 6. All the artery lining, Tất cả thành động mạch, all the skin thành động mạch hay là da của chúng ta require omega 6. đều cần có omega 6. Nobody eating omega 6. Nhưng mà bây giờ nhiều người lại không cung cấp omega 6 cho I cơ need thể. a good one. Và chúng ta cần phải cung cấp. You know, there are so-called nutritionists out there teaching people. Và có rất là nhiều người chuyên gia dinh dưỡng khác cũng đi dạy cho người sức khỏe. Oh, you eating plenty omega 6, peanut oil, sesame oil, sunflower oil, corn oil, they're all omega 6. Và khi chúng ta ăn những cái loại dầu chẳng hạn như là dầu làm từ hạt hướng dương này hay là dầu từ dừa này thì cũng có chứa omega 6. And it's true. Và người ta nói những cái chuyên gia dinh dưỡng ra ngoài và nói với người khác như vậy, nhưng mà đó cũng có cái đúng của nó. They sell in the supermarket. Họ bán ở siêu thị. They all have chemicals. Nhưng mà những cái dầu đó bán ở siêu thị lại có hóa chất mất rồi. Those omega 6 already bad. Và những cái omega 6 đó thì đã biến thành xấu mất rồi. So it's true, we're eating too many bad omega 6. Và điều đó có nghĩa là chúng ta cung cấp những cái chất béo, những cái chất omega 6 không tốt cho cơ thể. We don't have good omega 6. Chúng ta không có được những cái chất omega 6 tốt. This is the only good omega 6 that I find. Và đây là sản phẩm chứa omega 6 tốt duy nhất mà tôi tìm thấy. You want good omega 6, you can only buy it from Rain. Và nếu chúng ta muốn cung cấp những cái omega 6 tốt cho cơ thể thì You có see, thể lấy if từ you're Rain. lacking omega 6, very easy to crack. Nếu mà thành động mạch thiếu omega 6 thì rất dễ bị vỡ ra. If this crack is in the brain, Nếu mà cái thành động mạch ở trên não bị vỡ that's a stroke. thì sẽ gây ra đột quỵ, Dangerous. rất là nguy hiểm. You eat this every day, Nếu chúng ta dùng inflammation. và ngăn cản kháng quá trình viêm, Because you're giving your cells good oxygen. bởi vì chúng ta đã cho những cái tế bào của cơ thể lượng oxy These will be easy to wash off. và những cái sự tắc nghẽn đó rất dễ được rửa sạch. You know, God make our body very simple. Và rất là đơn giản. Today you learn something. Every day when you eat, Ngày nay nếu mà khi mà chúng ta ăn một cái gì đó the food have to pass through your belly. và thì những cái chất dinh dưỡng nó sẽ được hấp thụ bởi ruột non. In the small intestine. Và đây là hệ thống ruột non. Over 1 million of them. Và có trên rất là nhiều hàng triệu lông tơ hay lông mao ở trong ruột non. All the nutrients you take in. Và những cái lông tơ hay lông mao đó sẽ hấp thụ những chất dinh dưỡng. Let's say you eat some fur and you eat some pork, fish. All the nutrients come in here, go into the blood vessel, the red and the blue. Và khi mà chúng ta ăn thịt bò hay thịt lợn hay thịt cá vào thì tất cả những chất dinh dưỡng ở đó đều được hấp thụ vào bên trong thành mạch này. All the protein, minerals, you know,
Vitamins, they go into the red and the blue. Và protein hay là khoáng chất đều được hấp thụ vào hết. This yellow one. Và một cái mạch màu vàng này ạ. This yellow one is called what? Cái mạch màu vàng này thì có thể được gọi là ống nhũ chất. ống nhũ chất à? Yes. ống nhũ chất. This yellow one is 100% move the fat into your body. Và cái ống này thì nó chứa cái quá trình lưu thông của chất béo của cơ thể. So your dish you cook with oil, only the oil separated come into this channel, yellow channel. Và khi mà chúng ta ăn một cái thực phẩm nào đó có chứa dầu vào thì tất cả những cái dầu đó nó sẽ đi vào cái đường màu vàng này ạ. So everything you eat, all the bad oil you eat during the meal, ice cream, whatever, all the bad oil trapped in here Và khi chúng ta ăn and go into the lymphatic system. Và khi chúng ta ăn những cái sản phẩm, thực phẩm mà chứa dầu không tốt thì những cái dầu không tốt, dầu xấu đó nó sẽ đi vào cái ống này. It travels a long way. Và những cái chất béo xấu nó cứ lưu Your thông vào đường đó. all the way from the head, all the way to the feet, all the lymph system. Và hệ thống bạch huyết của chúng ta thì chứa những mạch bạch huyết và những cái mạch bạch huyết đó sẽ đi khắp cơ thể. That's where all the fat goes into. Và những cái chất béo sẽ đi qua những cái mạch đó. All the bad one, Và những cái chất béo xấu also the good one. và chất béo tốt cũng đi qua cái mạch đó. When this is fully booked, it'll come to the artery. Và nếu mà những cái mạch đó mà nó chứa chất béo xấu hay là tốt mà đầy rồi thì nó sẽ di chuyển sang những cái động mạch bên cạnh. Probably at least takes about 20, 30, 40 years. Và chúng ta cần có thể là 20, 30 hay 40 năm. So when you're young, you don't feel anything. Để những cái mạch bạch huyết đó có thể được đầy. Cho nên là When you start getting old, you feel it. nên khi mà chúng ta còn trẻ thì chúng ta có thể không phát hiện được cái điều này trong cơ thể đâu. You Khi see, già lên là sẽ thấy. when you take the ring salt, Khi mà chúng ta dùng ren sâu, this has good oil, ren sâu là dầu tốt, omega 3 and 6. omega 3 và 6 It goes to the same place. thì omega It goes to the same place. thì loại dầu này nó cũng sẽ đi vào cái đường tương tự như những loại dầu xấu chúng ta đã But ăn. this is good oil. Nhưng mà đây là dầu tốt. It goes in and it goes to the lymph and it can clean up. Và dầu tốt sẽ đi vào You mạch can bạch huyết. clean up the stuff that like the bad oil. Good oil in, bad oil out. Và dầu tốt này đi vào cái đường giống như cái dầu xấu đã đi, cho nên là nó sẽ đi vào và đẩy những cái dầu xấu ra ngoài. You know, in the beginning, I didn't realize it works so fast. Lúc đầu thì tôi không hiểu là tại sao nó có thể hiệu quả nhanh như thế. I remember 6 years ago, I have a customer lady. She has sciatic nerve. Và hồi 6 năm trước thì khi tôi có một người bệnh, một người gặp tôi và bị đau dây thần kinh ở phía này. This pain is sciatic nerve. It hits to the bottom of the leg. Và bị đau dây thần kinh ở phía này cho nên là đau từ This trên này lady- xuống tận gót chân. In the morning, when she get up, it will take her half an hour to put the pen on. Và khi mà cái hồi đó thì một buổi sáng thức dậy thậm chí người ta còn phải mất cỡ nửa tiếng đồng hồ để có thể mặc được quần vào. Because it's too painful. She has to turn and she has to go like this. Very painful. Bởi vì là chân rất là đau cho nên rất là khó mặc quần vào. Painful for more than 1 year. Và cứ bị đau như thế kéo dài trong khoảng hơn 1 năm. She seen the doctor. She take the acupuncture. She do everything, massage, but no relief. Và người đó đã gặp bác sĩ rồi thì châm cứu hay là làm massage rất nhiều nhưng không hiệu quả. It's all the lymph. Và tất cả là đều do là mạch bạch huyết. She start taking 2 packets a day. Và người đó bắt đầu sử dụng sản phẩm ren sâu 2 gói một ngày. Just only 2 packets. 2 gói. 2 weeks later, Chỉ 2 tuần sau thôi. one day she woke up, Một ngày thì cô ấy vẫn có thể đứng dậy, no pain. không đau nữa, She can wear her pants. có thể mặc quần được. I said, wow, how come so fast? Và người đó nghĩ là sao hiệu quả nhanh thế nhỉ? Until I realized this is what happened. Và đến tận khi mà tôi biết là cái quy trình ảnh hưởng nó như See, thế. when the things cropped up in the lymph node, the lymph, Hệ thống bạch huyết, bad fat, những cái loại chất béo xấu, when that lymph node it's become swelled up, bigger size, hitting the nerve, that's why you're very painful. và trong những cái mạch bạch huyết đó khi mà những chất béo xấu bị tắc lại, tồn đọng lại thì nó sẽ căng cái mạch lên và nó sẽ vì cái mạch đó tăng lên cho nên nó sẽ ảnh hưởng đến dây thần kinh bên cạnh. Now you have this good oil in and drink it, it go right to the same place and it just reduce inflammation. Và bây giờ thì chúng ta cung cấp dầu tốt thì những cái loại dầu xấu ở trong mạch bạch huyết nó sẽ bị đẩy ra và cái mạch nó sẽ không bị tăng lên và không tác động đến dây thần kinh bên cạnh nữa. That's why many people with headache, all kinds of pain goes away. Và thế cho nên là rất nhiều người bị đau dùng men sâu All these hiệu lymph. quả rất nhanh. You see the heart. Đây là tim.
That people don't understand why the fat wrap around the heart. Nhiều người là không hiểu là tại sao xung quanh quả tim thì hay có chất béo bao bọc xung quanh như vậy. Many people like that. Nhiều người cũng vậy, rất nhiều người như vậy. Because the fat travel outside. Vì là cái chất béo nó di chuyển bên ngoài. And also the pancreas. Và thậm chí là bên trong. Many pancreas diabetes people like that. The fat wrap outside. Và có rất là nhiều người tiểu đường cũng như vậy. No oxygen go in. Mỡ bao bọc bên ngoài rất nhiều, oxy không vào trong được. The bad fat blocking the oxygen. Và những chất béo loại mỡ xấu nó sẽ ngăn cản sự hấp thụ oxy. Tiểu đường. In America, I was reading one report. One doctor do surgeries. Và ở Mỹ thì tôi có đọc một cái bài báo là these are people very fat. Một người rất là béo. And the doctor removed the fat. The person became no diabetes. Và cái người bị béo phì đó sau khi bác sĩ làm phẫu thuật và lấy mỡ ra thì cái người đó đã không còn bị tiểu đường nữa. All he did is he removed the fat. Đơn thuần là chỉ lấy cái chất béo bên ngoài bao bọc thôi. I guess the oxygen can go inside, the pancreas starts secreting insulin. Bởi vì là khi mà lấy cái mỡ ra, không có mỡ bao bọc thì oxy sẽ vào bên trong tế bào. That's why cancer is blocking the fat. The fat is the one that's causing cancer. Thế cho nên là xét chuẩn ra thì Same cái thing. mỡ bao bọc bên ngoài này chính là nguyên nhân của ung thư. Woman breast cancer. Đối với phụ nữ ung thư vú, The breast is fat. và vú thì rất là nhiều mỡ. And you have the bad fat attached to it from the lip. That's it, breast cancer. Nếu mà những loại mỡ xấu này, nếu dầu này là mỡ xấu và cũng tồn tại trong mạch bạch huyết nữa. I had a young lady, 26 years old. Có một người con gái 26 tuổi, Had a tumor. có một cái khối u. And doctor cut it off. Và bác sĩ cắt cái khối đó đi. And then a second one came again. Nhưng mà một cái khối u khác lại mọc ở ngay bên cạnh. And this time she's heard about Renso. Và khi đó thì người phụ nữ đó đã nghe đến sản phẩm Renso. Good oil in, bad oil out. Dầu tốt vào thì dầu xấu sẽ ra. She took one packet a day. Và người đó chỉ dùng một gói một ngày After một gói 6 thôi. days, Sau 6 ngày the tumor disappeared. thì cái khối u đó không thấy nữa. She's 26 years old. Người đó mới 26 tuổi thôi. Easier. Hiệu quả dễ hơn. If you are older, then probably more blockage. Thì nhưng mà khi mà chúng ta già hơn thì có thể là thời gian sẽ kéo dài hơn. Some of my breast cancer lady take about 5-6 packets a day. Có một số người bệnh nhân của tôi cũng bị ung thư vú thì có thể dùng 5 đến 6 gói một ngày cơ. It works. Có hiệu quả. In fact, in America, in our Ring International, I met him in January. Và có một người ở Mỹ tôi gặp vào hồi tháng 1. I met him in Hawaii. Tôi gặp người đó ở Hawaii. He's a diamond. Người đó cũng đã đạt đến kim cương rồi. He's 68 years old. He came down with breast cancer. Và người đó thì 68 tuổi rồi, đàn ông nhưng mà lại bị ung thư vú. 70 years old. Bây giờ thì là 70 rồi. For the past 2 years, 70. because of his belief in the product, he introduced 5,000 people in his team. Bởi vì là người đó đã dùng và đã có hiệu quả cho nên là rất tin vào sản phẩm này, và sau đó đã giới thiệu với cái đội nhóm của họ, và bây giờ đội nhóm của họ đã khoảng trên 5.000 người. He just kept talking about pain. Và người đó cứ nói về những cái bị đau như thế. He takes 4 packets a day. Rồi bị đau thì dùng 4 gói. And he got married now. Và bây giờ thì người đó đã lấy vợ rồi ạ. And he has money. Và có tiền nữa. Fatty liver, same thing. Đây là gan nhiễm mỡ. This fatty liver can turn into liver cancer. Và khi gan mà bị nhiễm mỡ nhiều thì có thể chuyển thành ung thư gan. Anytime when you see bad fat, that means no oxygen. Bất cứ khi nào chúng ta thấy là lượng chất béo hay là mỡ không tốt đều là lý do. Everyone needs this good oxygen. Và chúng ta cần phải có Renso để cung cấp oxy. Clean out, the oxygen can be okay. Và để rửa sạch những cái phần mỡ xấu. There's science about lacking essential fatty acid. Đây là những dấu hiệu triệu chứng của việc thiếu axit béo thiết yếu. When you're lacking, you know you have problem. Và khi chúng ta thiếu thì cơ thể chúng ta sẽ có sự khác biệt, có vấn đề. Then when you start taking omega 6, Và khi chúng ta cung cấp omega 6 the oxygen start doing good things in your body. thì oxy sẽ làm một cái gì đó tốt đẹp ở trong cơ thể của chúng ta. I've seen all these testimonies. Rất là nhiều ví dụ, rất là nhiều minh chứng. All about oxygen. Đều là về oxy. Good oil in, bad oil out. Dầu tốt vào thì dầu xấu sẽ bị đẩy ra. So your cells can get oxygen. Và tế bào có thể là hấp thụ được oxy. She's my first partner 6 years ago. Đây là người đối tác đầu tiên của tôi 6 năm trước. She's 6 years older now.
Và bây giờ so với 6 năm trước thì tuổi đời đã già đi 6 tuổi rồi. But she sure looked better than before. Nhưng mà nhìn trông lại trẻ đẹp hơn 6 năm trước đúng không ạ? Happy. Rất là vui. Anti-aging. Chống lão hóa. This is the lady I told you. 16 years. Đây là một người 16 năm bị She got a limb infection. 60 năm bị And hệ thống bạch huyết. then the fat just keep growing. Và cứ suốt 16 năm đó thì cái After she tăng took dần. about 3-4 packs a day, Và sau khi dùng khoảng cỡ 2 đến 3 gói một ngày, 6 months, 6 tháng clean up. thì cái khối u này đã So happy. sạch hết, rất là vui. Not just that, there are other bad fat inside too. Nhưng mà không chỉ là một cái khối u ở đây thôi, mà tất cả những cái chất béo xấu đều được This sạch. happened to be the one that stick out. You can see it. Đây là lý do chúng ta nhìn thấy là bởi vì cái này nó ở bên ngoài nhìn thấy được. They're inside tumors. Nhưng mà tất cả những cái khối u bên trong không nhìn thấy. It could be in your colon, Có thể là những cái khối u nó ở ruột này, could be in your liver. có thể ở gan. It causes cancer. Và nếu cái khối u cứ tồn tại lâu như vậy nó sẽ gây ra ung thư. I love children to take my grandson. Và tôi rất là muốn những đứa trẻ dùng sản phẩm nhân sâu. Đây là cháu của tôi. Very smart. Đây là cháu của tôi ạ, rất là thông minh. My friend in Canada, Và đây là con cháu của bạn tôi, Rachel's nephew. rất là nhiều cháu. All smart kids. Đều là những đứa trẻ rất thông minh. You know, my son just took him to doctor checkup. Và con trai tôi thì cũng dẫn cháu tôi đến kiểm tra bác sĩ. He's year and a half old now, 18 months. Và bây giờ cháu tôi được 18 tháng rồi. Doctor checked him, the height, the weight, but his brain is 80% above, better than 80% of the kid, his brain. Và bác sĩ đã kiểm tra sức khỏe, chiều cao được cân nặng của cháu tôi, nhưng mà riêng cái phần não bộ của nó thì phát triển hơn so với những đứa cùng lứa tuổi đến 80%. I'm sure every one of you have children, grandchildren. Và tôi tin là rất nhiều người trong số chúng ta ở đây đều có cháu rồi đúng không ạ? Please give this to your babies. Và hãy cho cháu của chúng ta dùng cái sản phẩm này. They'll be so smart Chúng sẽ rất thông minh. because I've seen them. Bởi vì là bác đã chứng kiến. This little girl father is a medical doctor, Và bé gái này thì ba của bé gái này là 8 bác sĩ, years old. 8 tuổi. She suffered dyslexia, Đứa bé này thì mắc một cái chứng, đó là cái chứng khó đọc reading disorder. và gặp những cái vấn đề về đọc. The father is a doctor. He took her to the brain specialist. The brain specialist said nothing can help. Nothing can help. Và người bố đã dẫn con mình đến kiểm tra bác sĩ não, nhưng cái bác sĩ đó cũng nói là không tìm thấy cái gì bất thường cả. Just reading. Mathematics, she's 100%. Tức là chỉ gặp những cái vấn đề về đọc thôi, còn tất cả những môn khác như toán hay không thì lúc nào cũng 100/100. She reads ABC like this. Khi mà chúng ta đọc chữ C theo cái chiều ngược kim đồng hồ thì đứa bé nó lại đọc theo cái chiều xuôi kim đồng hồ. I tell people, eat good oil, good brain. Và tôi nói với mọi người là cung cấp dầu tốt thì não bộ sẽ được tốt, More oxygen in the brain. nhiều oxy ở trong não hơn. The father bought a box and gave 1 tablespoon to every kid. Và người bố đã mua một hộp và cho đứa con của mình mỗi đứa dùng một thìa cà phê thôi. The doctor has 3 kids. Và người đó thì người có ba con. She took 1 tablespoon, all of them one tablespoon every day. Và đứa bé này thì cứ dùng khoảng một thìa cà phê After một ngày. 3 days, Sau chỉ có 3 ngày thôi. she came home with a test. Và quay trở lại lớp để kiểm tra. It was only 5%. Lúc đầu thì trước khi dùng sâu thì kết quả chỉ là 5%. After 3 days, Nhưng mà sau khi dùng lên sâu như vậy it went up to 63%. thì điểm rất là 63% rồi. Wow, really good. This is so good. Now, this is my new story. Đây là một cái câu chuyện tôi mới có. Hong Kong boy, Một bé trai đến từ Hồng Kông, 13 years old. 13 tuổi. You see his smile? Chúng ta có thể thấy là đứa bé này đang cười đúng không ạ? 5 years ago. Nhưng mà 5 năm trước, I took this last month. cái bức ảnh này tôi mới chụp là 5 years ago, 5 năm trước. he was 8 years old, Cái hồi đó thì đứa bé này 8 tuổi, skin disease, bị mắc bệnh về da này. and he got Và lúc nào cũng có vẻ giận dữ, angry. rất là giận dữ. And the parents talk to him, angry. Và bất cứ khi nào bố mẹ nói chuyện với con đều không thể được. Many children like that. Ngày nay thì rất là nhiều đứa bé mắc cái bệnh như thế này. Parents scold him, he fight back. He even hit the teacher. Thậm chí khi bố mẹ khuyên răn cái gì còn quay lại đánh bố mẹ, còn đánh cả cô giáo nữa cơ. When he saw me 5 years ago, I explained to the parents,
they start buying one pack every day for him. Và 5 năm trước khi mà tôi gặp bố mẹ của đứa bé này thì tôi đã giải thích với họ về sản phẩm. 5 years already. Đã 5 năm rồi. He just graduated elementary school Và bây giờ thì cái đứa bé này mới tốt nghiệp tiểu học thôi ạ. in Hong Kong. Ở Hồng Kông. There's 3 top schools, very top. Ở Hồng Kông thì có 3 cái trường là nổi tiếng, 3 trường giỏi. So elementary, they have to go to junior high, right? Và khi mà hết tiểu học thì chúng phải lên cấp 2. Vietnam same thing, right? Yes. Even rich people try to get into that school cannot get in. Và thậm chí những cái người nhiều tiền, những người giàu có muốn con mình vào những cái trường điểm đó nhưng không được. You have to be smart. Bởi vì là phải thông minh, phải giỏi cơ thì mới vào được. You have to take tests. Phải kiểm tra, phải thi. He got in. Nhưng cái đứa bé này nó đã vượt qua kỳ thi đó và được vào. He's Có 3 top trường. 5% in the whole Hong Kong. Và đứa bé này là một trong số những 5% những đứa bé. Đúng rồi. I talked to the mother last month. Và tháng trước thì tôi đã nói với mẹ của đứa bé này. Maybe he can get Nobel Prize when he grow up. Thậm chí là khi nó lớn thì nó có thể giành được giải Nobel đấy. He's doing all the science project now. Và bây giờ thì nó đã làm rất là nhiều cái nghiên cứu rồi. And now I love it, he smiles now. Và bây giờ thì tôi rất là thích cái nụ cười của nó. You know, I told the mother, for life, give your son 2 packets a day. Don't ever stop. Tôi có nói với mẹ đứa bé này là từ giờ đến cuối đời